Còn thở là còn gỡ. Câu này không chỉ hợp lý khi nói về các nam thanh nữ tú đang ở độ tuổi phơi phới, mà hồi lão niên cũng không thiếu những người đầu đã bạc mà vẫn trang trề nhựa sống. Dưới đây là top 5 kỷ lục thế giới của người cao tuổi mà bạn nhất định phải xem qua. Đầu tiên là Charlotte Gothenburg, bà lão nhiều hình xăm nhất thế giới. Bà lão 73 tuổi đến từ Florida này đã được sách kỷ lục Guinness Thế giới công nhận vào năm 2015 là người phụ nữ có nhiều hình xăm nhất thế giới với hơn 91,5% cơ thể của bà. Một con số cực kỳ ấn tượng được bao phủ bởi vô số những hình vẽ độc đáo. Hành trình chưa dừng lại ở đó, 3 năm sau, Charlotte tiếp tục tự phá vỡ kỷ lục của mình khi trở thành người cao tuổi có số lượng hình xăm bao phủ đến 98,75% cơ thể còn sống cho đến hiện tại. Người phụ nữ này tâm sự giờ đây cơ thể của bà và tình yêu với mực gần như hòa làm một khi chỉ duy nhất khuôn mặt và một phần nhỏ của bàn tay là không có dấu vết. Mặc dù nhiều hình xăm như thế, Charlotte không phải tiếp hậu báo trường mẫu giáo. Bà tâm sự mãi đến sinh nhật năm 50 tuổi của mình, người phụ nữ này mới có can đảm bước vào tiệm xăm để vẽ lên cơ thể mình tác phẩm nghệ thuật đầu tiên. Bà chính là nguồn cảm hứng cho những người trẻ và cả hội lão niên sống với tình yêu nghệ thuật của mình, dù đang ở độ tuổi nào đi nữa. Thứ hai, Jim Arrington, vận động viên thể hình lớn tuổi nhất thế giới. Tin nổi không, ông lão 90 tuổi mà các bạn đang nhìn thấy ở đây chính là vận động viên thể hình chuyên nghiệp. Năm 2018, Jim được sách kỷ lục Guinness Thế giới vinh danh là nam vận động viên thể hình già nhất và vẫn chưa có ai phá vỡ được kỷ lục này cho đến hiện tại. Điều đáng ngạc nhiên là xuất phát điểm của Jim chỉ là một cậu bé ốm yếu, thường xuyên bị bệnh và không thể chạy 15 thước mà không thở khò khè. Cơ duyên đến vào một lần ông ghé vào tiệm sách và cầm trên tay quyển sách chứa đầy hình ảnh của các vận động viên thể hình. Nhưng động lực chỉ thực sự được tạo ra khi ông dậy thì, nghĩa là bắt đầu có những quan tâm và muốn tạo ấn tượng với những người khác giới. Từ đó Jim luyện tập đêm ngày và đến nay, tổng cộng ông đã thi đấu hơn 60 cuộc thi và giành được 16 chiến thắng cho thể hình bốc lửa của mình. Ý nghĩa từ hành trình của Jim không chỉ là hãy tìm cho mình một động lực để kiên trì, mà còn là lòng dũng cảm để bắt đầu một điều gần như không tưởng. Bạn sẽ không bao giờ sẵn sàng 100% cho bất cứ thứ gì, thế nên cứ chơi tới thôi. Và thứ ba, Soleil Curry, game thủ YouTube lớn tuổi nhất thế giới. Tưởng chừng như trò chơi điện tử chỉ là lãnh địa tuyệt đối của tụi trẻ con lon ton. Giờ đây, Soleil Curry, một cụ bà 86 tuổi đến từ Virginia, đã chứng minh điều ngược lại khi chính thức ghi tên mình vào sách kỷ lục Guinness năm 2018 với thành tích game thủ kiêm YouTuber lớn tuổi nhất thế giới. Trường hợp của Soleil là điển hình của phương pháp đối phó phụ huynh, không kiêng được thì phải làm cho ghiền của hội con cháu. Năm 1990, lần đầu tiên Soleil được con trai dẫn dụ vào thế giới thần tiên của trò chơi điện tử với game nhập vai hành động The Elder Scrolls V Skyrim. Tính từ đó đến ngày 6 tháng 4 năm 2022, cụ bà đã quay hàng trăm video cho kênh cùng tên của mình, xây dựng cơ sở người hâm mộ ấn tượng với 996.000 người đăng ký và tích lũy 22.096.957 lượt xem. Một thành tích đáng ngưỡng mộ với mọi game thủ bất kể độ tuổi nào. Khi nghĩ về người cao tuổi, nhiều người cho rằng họ không thông thạo công nghệ hiện đại và cần con cháu trợ giúp về mọi thứ, từ tạo Facebook đến việc nhắn tin qua Zalo. Soleil là minh chứng phá vỡ định kiến ấy. Chỉ cần đam mê, người già và công nghệ không hề đối nghịch nhau. Thứ tư, Ken Bond, họa sĩ vẽ minh họa lớn tuổi nhất thế giới. Ở độ tuổi 96, Ken Bond đã ghi tên mình vào sách kỷ lục Guinness Thế giới cho giải nghệ sĩ lớn tuổi nhất vẽ minh họa cho bìa truyện tranh, cho trang bìa khi tuyên chiến với rất nhiều tài năng trẻ khác trong cuộc thi vô địch số 2 của năm 2015 của ông ấy cho Marvel Comics. Thành tích này đã phá vỡ kỷ lục trước đó của Joe Simon, người đồng sáng tạo bộ truyện Captain America đình đám năm 1940. Điều đáng nói đây không phải là kỷ lục đầu tiên của ông lão này. Trước đó, Ken đã từng nhận được một danh hiệu gần như thế, họa sĩ vẽ truyện tranh lâu đời nhất, ghi tên mình vào sách kỷ lục Guinness Thế giới. Ken tâm sự bản thân thành tích này là một niềm tự hào bất ngờ đối với ông, bởi lẽ ở tuổi 96, bạn sẽ không bao giờ nghĩ rằng
mình sẽ lập được bất kỳ kỷ lục thế giới nào, chứ chưa nói đến việc lập 2 kỷ lục. Cả 2 kỷ lục đều là một sự hồi hộp lớn đối với tôi. Đam mê không có tuổi đời và nghệ thuật cũng thế. Họa sĩ vẽ minh họa Ken Bon, mặc dù đã qua đời cách đây ít lâu, nhưng ông vẫn là ví dụ sống động cho tình yêu đối với nghệ thuật, không bao giờ vơi cạn, dù thời gian đã chảy dài trên mái tóc của hội người cao tuổi. Bạn thấy đúng chứ? Và cuối cùng là Sarah Benedicton, diễn viên xiếc nhào lộn lớn tuổi nhất thế giới. Giơ tay lên nếu bạn nằm trong hội những người chỉ đứng lên ngồi xuống thôi cũng thấy chóng mặt. Vậy thì hãy cúi đầu ngã mũ trước bà lão này. Sarah Benedicton, người phụ nữ sinh năm 1934, đã giành được kỷ lục Guinness cho danh hiệu diễn viên xiếc nhào lộn lớn tuổi nhất thế giới vào năm 2009 trong chương trình Tuesday Ballet. Bà bắt đầu nhảy múa từ khi mới 2 tuổi và lúc nhận giải thưởng ấy, Sarah đã 75 tuổi tròn. Chưa hết, bà ngoại Sarah Betty đã khiến khán giả đứng ngồi không yên vì vừa lo vừa thích khi bà là thành viên lớn tuổi nhất của cuộc thi Britain's Got Talent và hiên ngang thể hiện mình trong tiết mục nhảy nhào lộn với bàn diễn. Cả khán đài dường như nín thở khi chứng kiến bà lão được bàn diễn Nico Espinosa, 46 tuổi, kém bà đến 33 tuổi, ném lên không trung và trình diễn những bước nhảy tuyệt vời. Màn trình diễn đã giúp Sarah tiến thẳng vào vòng bán kết của cuộc thi năm 2014 và thực sự làm nên một cuộc chấn động. Giám khảo David Williams nói với Betty, bạn là một tấm gương đáng kinh ngạc cho những người lớn tuổi bởi vì đã dám thể hiện, dù bạn già đi, bạn vẫn có thể ngoạn mục, xinh đẹp và tuyệt vời. Hội lão niên còn có thể đáng ngưỡng mộ đến thế nào nữa? Hãy theo dõi các video của chúng tôi để trải nghiệm một thế giới người cao tuổi nhưng vẫn tràn ngập đam mê, nguồn năng lượng tích cực và tình yêu dành cho cuộc sống.